Gấu ham chơi quá, tôi quên mang sữa cho con uống nè. Tina, con đừng có giành uống sữa nữa được không? Dạ, con nhường anh gấu uống rồi đó. Anh gấu uống rồi hả? Em uống tiếp nha. Cảm ơn Tina, gấu chưa uống được miếng nào nữa. Vậy anh gấu nhường cho em à. Cảm ơn anh gấu nha. Ừ đúng rồi, anh nhường cho em đó. Thôi anh uống dưới đất cũng được. Tina, thấy gấu thương Tina ghê chưa? Con không có được ăn hiếp anh gấu nữa đó.